hai ba chàng béo quê miền Tây. Tôi là chàng béo quê miền Tây, sống quanh năm vui tươi với ruộng đồng. Nhưng mà sáng thì phải rửa chén các bạn ơi. Hai anh béo người ta thuộc lòng hết rồi. Anh béo ơi, anh kiếm bài khác hát giùm em đi. Em lại anh đó anh béo, anh có một bài mà anh hát đi hát lại hoài vậy anh béo. Chắc hát được rồi. Hai hai ba cái gì nữa anh béo ơi, bữa nay chủ nhật rồi, để cho người ta nghỉ ngơi đi, cả tuần làm việc mệt rồi, đừng có hát nữa em lại anh. đầu tư bộ đồ đẹp.